hay. Chánh Hà. Không được rồi, và chắn bóng rất hay của phía thành phố Hồ Chí Minh. Đập bóng tốt. Của Somno. Điểm số bây giờ là 9-8. Quá hay. Quá hay. Một pha rất đẹp mắt. Thủ bóng rất hay của Somno. Chánh Hà. Cơ hội cho đội trẻ thành phố Hồ Chí Minh. Bóng rất mạnh. Bóng rất mạnh và vào hòn trắng ra ngoài các bạn ơi. Bỏ bóng. Vẫn còn. Trọng tài vẫn chưa có dấu hiệu các bạn ạ, chưa ra hiệu lệnh thì và bóng rất mạnh chạm tới chắn ra ngoài. Chánh Hà. Và bóng rất tốt của Chánh Hà. Và chắn bóng không thành công của Sen Việt Thứ. Và đập bóng ra ngoài. 17 đều. Rất lực. Rất lực. Số 15 cắt bóng rất tốt các bạn ạ. Chắn bóng thành công. Vẫn còn. Hai 14-19. Tiến tới điểm set boy. Chánh Hà. Không qua đây trắng các bạn ơi. Bên này dàn trắng rất tốt. Và đá bóng rất mạnh.
bóng rất tốt. Domino. Cơ hội tránh ha. Tránh hạ, vẫn chưa được. Đập bóng tốt của Thanh Như. 7-4. Phòng thủ rất tốt. Cơ hội cho Thiên Tân. Tránh ha. Và bóng ra ngoài của Chánh Hà. Ui, và đập bóng chạm tay trắng ra ngoài rồi. Tràng Thứ. Vẫn còn cơ hội cho Thiên Tân. Chánh Hà đập bóng tốt của Chánh Hà. 15-13 rồi. Và đập bóng rất quy lực. Tụ bóng rất tốt. Cái 8 19-18 cho trả Thành phố Hồ Chí Minh nha các bạn. Xem thử chắn bóng thành công của trẻ Thành phố Hồ Chí Minh. Và bóng rất mạnh, rất uy lực của trẻ Thành phố Hồ Chí Minh. Ôi, bỉnh quá toàn diện nha các bạn. Tăng điểm rồi. Một pha dầu gà chống trắng cho Sông Nô. 2-21.
bạn ơi. Và thủ bóng không thành công của Sang Thứ. Thôi, kết thúc trận đấu thứ hai. Trận đấu chiến thắng thuộc về 26-24 nhưng như về Thiên Tân. Nhật Bản chúng ta tiếp tục đến với set thứ ba.